Chúng ta sẽ tô một bức tranh cát hình mèo Hello Kitty nha. Chúng ta có một hình cô nàng mèo Hello Kitty hôm nay đang mặc quần áo thủy thủ nè, xinh không? Rồi bây giờ chị Chim xin sẽ tô bức tranh này với rất là nhiều các màu ở đây, màu trắng, màu đen, màu xanh, màu vàng và rất là nhiều màu cát nha. Đặc biệt là cát của chị Chim xin rất là mịn. Đây chị cho các bạn nhỏ coi thử nè. Nhỏ và rất là mịn cho nên tô rất là đẹp. Rồi các bạn nhỏ ơi, chúng ta bắt tay ngay vào việc tô màu bức tranh cát này nha.
Các bạn nhỏ ơi, vậy là chị Chim Xinh đã hoàn thành xong việc tô màu bức tranh mèo Hello Kitty đang đội nón và mặc áo thủy thủ rồi nè. Các bạn nhỏ có thích bức tranh này không? Hoặc là có góp ý gì thì để lại bình luận bên dưới cho chị Chim Xinh biết tới nha. Rồi nhớ là like và share video này, cũng như là ấn nút subscribe để đăng ký theo dõi kênh của chị Chim Xinh nhé. Còn bây giờ thì chị Chim Xinh xin chào tạm biệt các bạn nhỏ nha. Hẹn gặp lại các em trong clip sau.